Xin chào khán giả của Quang Vinh Passport. Mùa hè năm nay Vinh sẽ tiếp tục đưa mọi người khám phá châu Âu nha. Nhân tuyển đường bay thẳng Hà Nội Milan được Vietnam Airlines chính thức khai thác từ 1 tháng 7 2025. Vinh tranh thủ bay sang Ý để khám phá đất nước mà Vinh rất là yêu thích. Khởi hành từ Hà Nội 3 lần một tuần vào thứ Ba, thứ Sáu và thứ Bảy với máy bay 7879 Dreamliner. Thời gian bay đến Milan vào khoảng 11 đến 12 giờ đồng hồ. Và đây là giá tham khảo cho Hà Nội Milan khứ hồi. Hạng phổ thông vào khoảng 28 triệu, tương đương hơn 900 euro. Hạng thương gia vào khoảng 123 triệu, tương đương 4.000 euro. Với giá này là giá tham khảo sẽ tùy thuộc vào thời điểm, ngày giờ sẽ lên xuống khác nhau, mọi người lưu ý nha. Loại thương gia mà Vinh bay và review cho mọi người xem ở video này là loại cao cấp nhất với ghế nằm phẳng, không gian cực kỳ rộng rãi, thoải mái với tai nghe, màn hình cá nhân lớn để thưởng thức các chương trình giải trí, xem phim, nghe nhạc. Có cổng sạc riêng nè, phục vụ suất ăn cao cấp, ưu tiên check-in, quyền vào lounge, hành lý ký gửi nhiều hơn. Với các chuyến quốc tế như châu Âu bao gồm cả Milan, thực khách có cơ hội thưởng thức các món Á Âu phong phú. Và tất nhiên không thể thiếu đồ ăn Việt Nam như là phở, bún nè. Theo kinh nghiệm của cá nhân Vinh, khi bay lâu, Vinh sẽ uống một chút rượu vang giúp Vinh thư giãn và dễ ngủ. Vietnam Airlines cho phép hành khách business class trên chuyến từ Hà Nội hoặc thành phố Hồ Chí Minh bay đến châu Âu và Australia nè, Mỹ nè. Đặt món chính trước từ 7 ngày tới ít nhất là 36 giờ trước giờ khởi hành. Bạn có thể chọn món từ menu bay được cung cấp trên trang chính thức của hãng. Bây giờ thì Vinh đang ngon, nghỉ ngơi chút xíu để đến Milan quay vlog xịn sò cho mọi người nha. Với mỗi chuyến đi châu Âu dài ngày, Vinh luôn muốn mọi thứ thật là gọn gàng và thoải mái nhất. Và đây là người bạn đồng hành Vinh tin tưởng, Vali Roncanto. Chào cả nhà, lần này Vinh đi du lịch cùng với người bạn đồng hành mới. Đây là sân bay Milan sau một chuyến bay dài và rất là thoải mái. Thì bây giờ Vinh cảm thấy tràn đầy năng lượng và đã sẵn sàng cho hành trình mới. Đi một đoạn đường dài luôn mà chiếc vali mới tinh của Vinh chưa hề hấn gì hết nha. Roncanto. Vali này là Vinh đã giới thiệu đến mọi người ở vlog Venice hồi xưa lúc mình đi châu Âu rồi, và Vinh đã có dịp ghé thăm xưởng và trụ sở chính của Roncanto ở tại Venice. Lần này thì mình sẽ đi những thành phố khác ở tại Ý. Let's go! Hello. Hi. Nice to meet you. I'm Vin. Vinh đã book chiếc xe của Travel Through rồi. Nếu các bạn xem những vlog trong năm nay của Vinh, nếu mà đi xa thì Vinh sẽ thường book xe đưa đón sẵn để cho tiện. Wow, ra ngoài này không khí thích lắm luôn. Bây giờ là bên này vẫn còn sáng, khoảng 10 giờ sáng, cho nên là không khí nước mát. Vinh nghe nói mùa hè ở châu Âu thì rất là nóng, nhưng mà qua tới đây thì vẫn thấy gió mát lạnh nha, rất thích. Có lẽ buổi trưa, chiều sẽ nóng hơn, nhưng mà cái nóng ở đây nó vẫn dễ chịu. Và đây là xe đưa đón Vinh ngày hôm nay. Đây, Vinh vào trong xe rồi, rất là thoải mái. Anh tài xế thì cũng rất là thân thiện ha. Rosario, ảnh sẽ đưa Vinh về trung tâm Milan. Trên xe thì đầy đủ nước nè, kẹo cho mình đó. Yên tâm thoải mái. Bởi vì Vinh tới sớm quá, chưa có đến giờ nhận hotel. Hotel thì ở đây là phải sau 3 giờ lận nha mọi người. Bây giờ mới có 10 giờ sáng thành ra là Vinh sẽ đi uống cà phê, ăn bánh đồ. Cà phê Ý mà, siêu ngon là mình phải uống thôi, phải thử thôi. Chứ làm sao làm khác hơn được. Như đây thôi là 19 euro nha mọi người. Milan thì rất là đắt đỏ. Mình đi những thành phố khác thì có thể là rẻ hơn, nhưng mà ở Milan thì trung tâm kinh đô thời trang rồi. Thì mọi thứ đều rất là đắt đỏ.
chào, buongiorno. Mình mới học cái câu good morning của anh tài xế. Vinh đã có một ngày nghỉ ngơi ở tại Milan, đi vòng vòng xem, đi nhà thờ Duomo nè, rồi đi shopping, ăn mì Ý ngon quá trời luôn. Sáng nay thì Vinh sẽ đi một cái điểm rất là gần Milan, và Vinh tin chắc là điểm này thì mọi người cũng đã thấy qua và biết đến rất là nhiều, rất là nổi tiếng, đó là Lake Como. Trên xe ngày hôm nay Vinh cũng sử dụng xe của Travel Through, giúp cho Vinh di chuyển dễ dàng. Vinh không có cần phải đi phương tiện di chuyển công cộng. Nếu các bạn muốn, mình vẫn có thể làm research để đi xe đến Lake Como nha. Nhưng mà Vinh hôm nay thì đi xe riêng với anh tài xế là cũng là hướng dẫn viên của Vinh nè. This is the Lake Como. This is Lake Como. Wow, mình đến Lake Como rồi nè mọi người. Đây là hồ rất là đẹp, rất là gần với Milan ha, đi khoảng hơn 1 giờ đồng hồ thôi. Phía bên phải này là mình sẽ mua vé để đi cái tàu ngắm trọn vẹn vẻ đẹp của hồ. Mọi người xem cái hàng rất là dài. Sáng ngày hôm nay thì trời hơi mưa ha, những cơn mưa mùa hè rất là mát. Vinh đi châu Âu đợt này là lần đầu tiên Vinh đi châu Âu mùa hè luôn á. Vừa nắng vừa mưa nhưng mà cũng là một cái trải nghiệm rất là hay. Khung cảnh trên đường đi đồng quê đẹp. Lần đầu Vinh đi tới đây và Vinh đi tự túc, xong rồi là có quầy thông tin để mình hỏi. Có rất là nhiều những cái chuyến ở trong ngày, và các bạn nhớ là mình đến sớm nha. Thì bởi vì ở đây mọi người rất là đông du khách. Có chuyến 12 giờ là chuyến sớm nhất, bây giờ là 10 giờ. Đó, những cái chuyến còn lại là đã sold out hết rồi. Và Vinh mua vé ở đây, Vinh nghĩ là nếu mà đi trong ngày á, mình tham quan ít thôi thì Vinh dành 2 tiếng để ngồi ở trên thuyền theo như anh tài xế anh hướng dẫn. Có 2 loại vé nha. Vé cả ngày mình đi là 25 đồng 8, và cái vé bên đi á, là 2 tiếng thôi để đến được Bellagio là cái chỗ đẹp nhất, 8,9 euro cho một vé. 2 tickets please. Ok, có vé rồi. Thank you. Mọi người xem cái hàng dài nè. Bây giờ từ đây tới đó thì còn 1 tiếng rưỡi. Tại vì thời gian Vinh ở Lake Como không có nhiều á, chỉ có vài tiếng đồng hồ thôi, cho nên là Vinh sẽ đi phương tiện công cộng, đi thuyền chung với nhiều người. Các bạn nếu mà mình có nhiều thời gian hơn, hoặc là mình muốn có những cái bức ảnh mà siêu đẹp á, mình có thể book những cái chuyến du thuyền riêng, private boat. Cái đó Vinh thấy là khoảng 200 tới 300 euro, thì người ta sẽ book cái đó để đi chụp hình cưới nè, đi những cái shooting hình mà nó đẹp hơn á. Đó thì mình có thể sử dụng cái dịch vụ đó nha. Giờ thì Vinh chờ 2 tiếng nữa mới đi thuyền, cho nên là đi vòng vòng ở đây xem. Khung cảnh vô cùng đẹp và lãng mạn. Ôi, lạnh luôn á, ai nói mùa hè ở châu Âu là nóng đâu. Nóng buổi trưa thì nóng thiệt nóng nha, buổi sáng cũng lạnh, lạnh ngắt luôn. Ở đây, cái tàu to đến đón. Rồi Vinh thấy kiểu cano, những cái tàu private, du thuyền sang cũng có đậu phía bên trái nè. Thì Vinh order một phần Italian breakfast, kiểu bánh sừng trâu và cà phê cappuccino. Bên này có trứng rán bacon, trời ơi, thích nhất luôn. Đây là một buổi sáng đơn giản của Vinh ở bên cạnh hồ nha. Rồi xong là mình sẽ chờ cái tàu để mà mình đi tham quan. Mình đi dọc dọc quanh khu này thì có rất là nhiều quán. Mình nói tiếp cái vụ ở Ý. Ý thì quá nổi tiếng, là cà phê Ý ngon, pizza, kem Ý, mì Ý, cái gì cũng ngon hết. Và đồ thời trang Ý cũng quá đẹp, đồ da Ý, những cái thương hiệu rất là nổi tiếng. Thiết kế đẹp cũng là thương hiệu Ý, nội thất cũng Ý, kiến trúc cũng Ý, giày Ý. Thế nên quá nhiều những cái đồ nghệ thuật và đẹp. Lake Como này là mình thấy một địa điểm lý tưởng nếu các bạn mà mình ở Milan đó, mình có ít thời gian thì mình nên đi Lake Como, mất khoảng hơn 1 giờ đồng hồ thôi. Tới đây kiểu chill, khung cảnh nên thơ, trong lành. Quên nói giá, một phần kiểu breakfast Ý này là bánh sừng trâu, bên trong là có nhân sô-cô-la hoặc là kem, thì khoảng 11 euro, kèm thêm ít cà phê cappuccino và nước cam. Rồi thôi, cái hàng dài nè, mọi người xem coi là bao nhiêu người lên trên tàu.
Đó, có mấy chiếc private boat đó siêu sang trọng luôn. Khi mà mình xếp hàng ở đây cũng sẽ có những nhân viên họ đến chào mình, đi những cái thuyền riêng đó, nhóm riêng của mình thôi, giá thì rất là đắt ha. Lake Como này cách trung tâm Milan là 80 cây số và cái độ sâu của hồ này là 410 m và cái diện tích là 146 km vuông và là hồ lớn thứ 3 ở tại Ý nha. Ở đây nổi tiếng bởi vì có rất là nhiều những ngôi sao Hollywood mua nhà ở đây, ví dụ như là George Clooney cũng tới đây nghỉ dưỡng, hay là những bộ phim bom tấn James Bond, Star Wars, rồi House of Gucci là cũng lấy bối cảnh quay phim ở hồ này. Xung quanh hồ thì có những cái ngôi làng nhỏ và rất là nhiều, mình gọi là thành phố nhỏ luôn. Ví dụ như là Como là thành phố trung tâm và lớn nhất ở tại hồ Lake Como. Còn xung quanh thì cũng còn rất là nhiều làng và thành phố nhỏ khác nữa. Và nổi tiếng nhất đó là Bellagio, là cái điểm cuối cùng của Vinh dừng lại sau 2 giờ đồng hồ ngồi trên thuyền và ngắm cảnh. Mình đã có món pizza ăn ngay ở tại trên tàu luôn. Tính tới nơi mới ăn trưa nhưng mà thấy ở tầng 1 của tàu thì có đồ ăn rất là ngon và khung cảnh ngồi như thế này quá thích luôn, cho nên là Vinh sẽ ăn trưa ở đây luôn. Vinh sẽ ăn món ravioli, món hoành thánh Ý mà Vinh rất là yêu thích. Các bạn ơi, mình nghĩ là mọi người mình lên trên cao mình ngắm cảnh chụp hình xong rồi mình đi xuống tầng 1 nha, ngồi êm hơn, không có bị lắc lư. Đây mọi người nhìn khung cảnh đẹp vô cùng luôn. Và đồ ăn ngay tại nhà hàng ăn trưa, những món ăn rất là truyền thống của Ý và rất ngon. Mình mới vừa thử xong làm mê. Và đồ ăn thì khoảng 18 euro cho một phần ăn starter và appetizer. Phần ăn chính thì khoảng trên 20 euro nha, 22 euro là phần salmon nè, là phần main course rồi đó. Chắc chắn là cuối cùng mình phải ăn tiramisu. Lên trên tàu này sợ say sóng cho nên mình sẽ không uống rượu, tại vì đi có 2 tiếng còn đi được dài nữa. Các bạn ơi, cái hồ Lake Como này là rất là to và rất là đẹp. Mình cứ nhìn hai bên thôi là cảnh là không có lúc nào mà để cho mình có thể ngừng mắt được hết. Đặc biệt là những cái nhà ở đây mình thấy lên màu sắc, những cái biệt thự siêu đẹp luôn. Đúng là đi rồi mới thấy là đây là cái nguồn cảm hứng cho rất là nhiều những tác phẩm kinh điển của Âu Mỹ, phim ảnh, nhạc. Ăn trưa thôi. Tới Bellagio rồi. Hồi xưa Vinh đi Las Vegas á, có một cái resort khách sạn tên là Bellagio, rất là đẹp luôn, phong cách Ý. Thì giờ mình mới biết là tới cái chỗ original ở đây rồi. Thì ở bên Las Vegas họ lấy cái concept, cái ý tưởng phong cảnh ở Bellagio bên Ý này rồi làm nên resort đó. Giờ mình tới chỗ thiệt rồi, thích ghê. Ok, giờ mình sẽ đi khám phá Bellagio nha. Đây là con đường trung tâm nhất nè, mọi người đến Salita Seboleni, tiếng nhất ở đây. Cái bè ngon ở đâu vậy? Nó ngon gì mà nó ngon động trời vậy ta? Kem bên này nó béo, nó dẻo. Nước Ý đỉnh nha mọi người. Cái gì cũng ngon, cái gì cũng đẹp. Grazie mille.
Khách sạn Vinh chọn ngày hôm nay là Leon Blue, nằm ở trong một cái tòa nhà được xây từ thế kỷ thứ 15, tòa nhà cổ ngay bên cầu luôn. Vinh lựa trên website xong rồi đi một hồi cái thấy là ngay gần trung tâm và cái cảnh view nhìn rất là đẹp, cho nên là mình book cái chỗ này. Vào bên trong thì mới biết đây là cái building cổ, giống như Vinh đang bước vào một bảo tàng nghệ thuật vậy đó. Phần check-in là mọi người xem là giống như Vinh đang ở một cái bộ phim Tây thời xưa. Florence thì Vinh sẽ ở 3 đêm, xong rồi Vinh đi tháp nghiêng Pisa cũng gần đây, khoảng 1 tiếng rưỡi lái xe. Rồi Vinh đi một vài chỗ rất là đẹp, bởi vì vùng này là vùng Tuscany, theo Vinh là một trong những vùng đẹp và lãng mạn nhất của nước Ý. Yes, this is me. So this is the one I just video in Seoul, Korea. Yeah. South Korea. Đây anh chàng này là đang tò mò coi là Vinh là ai sau quay phim. Vinh đang ở trong vị trí trung tâm luôn, có 3 cây cầu quan trọng nhất ở tại Florence, thì Vinh đang ở cây cầu Carrara. Yes, it's very famous. Băng qua cầu là có tiệm kem nổi tiếng. Đến Ý và mình đi du lịch thì mình phải đóng thuế cho thành phố. Tính theo đêm, 7 euro một người cho một đêm tiền tax. Hôm nay thì anh chàng nhân viên ở đây chỉ cho mình rất là nhiều thông tin hay ho. Lát hồi thì Vinh sẽ đi khám phá. Đi đường hơi dài, từ Milan mình đi xuống đây khoảng hơn 4 giờ hoặc khoảng gần 5 tiếng á. Yes. Mọi người ơi, vô coi cái phòng của Vinh. Trời ơi, đây là một cái bảo tàng chứ không phải là một cái phòng ngủ rồi. Wow. Giường ngủ ở đây và trên kia sẽ có một cái giường thứ hai nữa. Closet ở đây. Nice. The name of this suite is Bindaccio. Bindaccio. Yes, perfect pronunciation. Cái phòng này tên là Bindaccio. Đây là tên của một vị tướng rất là nổi tiếng nha. Đây là phòng ngủ thứ nhì. Ở đây có 9 căn phòng và mỗi căn phòng sẽ là có một cái thiết kế khác nhau. Vinh thì thấy nó hơi bự với Vinh nhưng mà nó đặc biệt quá cho nên là mình đã thử. Chứ Vinh ngủ to vậy nên Vinh hơi sợ rồi đó. Có phòng tắm đứng phía bên kia, bồn tắm nằm, chỗ rửa mặt và vào trong này là nhà vệ sinh. Phía bên này anh chỉ là sẽ có cà phê Ý để mình thưởng thức. Cà phê Ý rất ngon, rất nổi tiếng à. Đây, có mini bar, đây là mình uống và có cái bảng giá giống như các khách sạn khác thôi, mình dùng cái gì thì mình sẽ trả tiền thôi. Thank you. You're welcome, sir. This is your key. Thank you. This key open the door and then downstairs the glass. Sure. Cheers. Buổi tối đầu tiên của Vinh ở tại Florence và Vinh đi nhà hàng chỗ khách sạn hồi nãy chỉ á. Quá ngon mọi người ơi, đi vô một cái hẻm nhỏ rất là địa phương. Mình kêu cái món bò sóc tartar nè, rồi bạch tuộc, rồi thêm phần mì Ý tôm hùm, các họ sẽ lên sau. Là các loại rau và truffle. Ở đây nhà hàng này thì đặc biệt chuyên về nấu truffle. Hơi mệt tính không quay nhưng mà đồ ăn ngon quá, phải quay cho mọi người xem và mọi người phải đến nhà hàng này nha. Rất là ngon luôn. Nhà hàng này giá hơi cao, nhưng cái phần mà mì tôm hùm của Vinh ăn sẽ khoảng 35 euro. Mỗi món nhỏ nhỏ thì khoảng 18-20 euro. Ly rượu bán á, cũng khoảng 10-12 euro một ly. Nhưng mà ngon quá. Ăn tỉnh có người. Ăn xong còn đi ăn kem nữa. Cheers. Hai bạn này đến từ Netherlands là đến từ Hà Lan. Mình rất là thích. Mọi người ở đây rất là thân thiện. Đây là món mì tôm hùm mà mình kêu hôm nay nè. Xong rồi có mì với nấm truffle. Cái mùi nấm nó ngào ngạt luôn, ngon ơi là ngon. Món này chưa phải là món mắc nhất ở đây đâu nha. Lobster thì thường là mọi người nghĩ là sẽ là mắc nhất trong menu, nhưng mà không, ở đây là còn nổi tiếng món thịt bò. Nhà Vinh thì ăn không nổi món thịt bò. Thịt bò nếu mà mình đi đông người, nhóm 4-5 người á, các bạn nhớ kêu món thịt bò.
đem ra nguyên một cái khay to và cắt ra, nhìn là siêu ngon. Đúng là đi Ý ăn mì Ý là ngon xuất sắc. Alo, chụp tranh tấm hình với lại tháp ghi Pisa, một trong những biểu tượng của nước Ý ha. Mọi người nhìn xem coi, đứng ở ngoài này thấy nghiêng rõ lắm luôn. Đông du khách chưa nè. Đi thôi. Chỗ này thì Vinh đi rồi và Vinh nghĩ vui nhất là mình chụp mấy người tourist, coi người ta tạo dáng với lại tháp ghi. Chắc mọi người phải bình luận xem là dáng nào là đẹp nhất. Mỗi người mỗi kiểu. Hồi thời xưa lúc mà xây nhà thờ, tháp cũng là một phần của nhà thờ luôn, thì họ xây đến tầng thứ 3 là bắt đầu đất nó mềm cho nên nó lún xuống và nó nghiêng. Và chính vì cái sự nghiêng này mà lại trở thành huyền thoại. Hàng năm thì có hàng triệu du khách tới đây để tham quan tháp nghiêng Pisa. Phía cao ở trên cùng á, mình có thể mua vé để lên tham quan toàn cảnh của Pisa. Mọi người xem mà đông chưa? Xếp hàng để leo lên tháp ha, khoảng 200 mấy bậc á. Lần này Vinh đi thì nhà thờ đang có công trình tu sửa rồi. Đến đây thì không chỉ có tháp Pisa nổi tiếng đâu, tất nhiên là rất nổi tiếng rồi, ai đến đây cũng vì tháp Pisa. Nhưng mà Vinh nghĩ là nếu có thời gian thì mình cứ đi vòng vòng cái town này để xem nét đẹp cổ kính ở đây. Những building ở châu Âu thì lúc nào cũng đẹp, màu sắc và cái cách họ xây á, nó đồng bộ, nhìn mê, nhìn lãng mạn. Đây nha, 1800 kiểu tạo dáng. Xin thấy cái này hay nè, một chai 13 euro, hai chai thì bán 26 euro, các bạn mua về làm kỷ niệm. Đây là dầu ớt và có cả rượu nữa. Chai thủy tinh và làm hình dáng của tháp nghiêng luôn. Hay ha. Đang đi dạo ngay trung tâm của Florence. Trước mặt Vinh không biết có chuyện gì mà vui dữ. Nghe nhạc sập sình, có vẻ như là một lễ hội á mọi người. Ali. Yes. Okay. Đây là anh Ali, anh sẽ có cái tour chở Vinh đi 50 euro, 6 điểm. This is the last model of Lamborghini, 2025. Lamborghini. Đây là nhà thờ lớn thứ 3 trên thế giới, lớn nhất là ở Rome, thứ nhì là ở London và thứ 3 là ở đây, Florence. Nhà thờ xây dựng từ thế kỷ thứ 18, sức chứa lên đến 6.000 người. Mọi người có thể thấy là những tảng đá marble cộng với điêu khắc rất là đẹp. Đây, anh này ảnh đang lái Lamborghini đời 2025 chở mình đi CD tour. Trời ơi, nghe cái tiếng kèn xe là thấy quách rồi. Kèn xong rồi không ai nghe, phải nói miệng luôn. Xe Lamborghini này đi êm quá mọi người. Largest dome in the world, largest ever. 4 triệu viên gạch để xây nên nhà thờ này. And 406 stairs to go up. So, this is the house of Dante. You know Dante? Dante. Dante, the very famous person in Italy history because before Italian language it was a Latin language. Đây là nhà của ông Dante, ông được sinh vào năm 1260 mấy, là cái người mà chuyển cái ngôn ngữ Latin sang là tiếng Ý. Nhà văn ha, có rất là nhiều quyển sách nổi tiếng. Và đây cũng là một trong những nơi lịch sử quan trọng, ngôi nhà của ông Dante.
Đó, thì giống như Vinh đi cái này á, Vinh đi cái tour với anh chàng này thì mình sẽ biết thêm nhiều hơn về những cái địa điểm nổi tiếng ở đây. It's him, the statue, bronze statue, it's him, Dante. Có bức tượng bằng đá bên kia đó là tượng ông Dante. From here we go to see San Firenze Square, where you can find house of Leonardo da Vinci, where he started painting his art. Bây giờ điểm tiếp theo mình sẽ đi đến cái khu vực Square, tức là khu khuôn viên, và nơi có ngôi nhà của ông Leonardo da Vinci, người mà đã vẽ nên bức tranh Mona Lisa nổi tiếng. One of the typical Florentine church by name Church of Santa Maria Assunta. Nhà thờ này sẽ không có mất phí. Trên đường đi á, ảnh nói có rất là nhiều nhà thờ nhỏ. Mình vào tham quan free ha. Và cái điều mà hay khi mà mình tham quan những nhà thờ này á, sẽ có những cái nét đặc trưng nhất của nhà thờ Ý. Một cái điểm tham quan tiếp theo cũng khá là hay khi mình biết được là nơi này đã từng là nơi mà ông Leonardo da Vinci đến đây ở, và ông bắt đầu sáng tác cái bức tranh Mona Lisa trong 2 năm lúc mà ông khoảng 19 tuổi. Ông thì đến từ Vinci cho nên có tên là Leonardo da Vinci ha. Bên trái của Vinh là có một cái museum, còn bên phải này là cái ngôi nhà mà ông ở đó, cái tầng cao kia kìa. Và cái bức tranh Mona Lisa là ông hoàn thiện sau đó ở Pháp nha, chứ không phải ở Ý. Và về sau thì sau khi rời Florence thì ông sống ở Pháp luôn và mất ở Pháp. Mình đang ở quảng trường Signoria, là quảng trường đẹp nhất ở tại Florence. Và đây là dinh thự của gia đình Medici, vua của Florence trong 3 thế kỷ, 300 năm nha. Giàu đến mức là người ta nói là ảnh hưởng rất là lớn đến nền kinh tế cũng như là ngân hàng của châu Âu luôn á. Và kế bên đây là Palazzo Gucci, nơi khởi nghiệp của gia đình Gucci. Thương hiệu thời trang Gucci nổi tiếng toàn cầu á, là bắt đầu ở từ đây. Xung quanh đây thì mình sẽ thấy những cái bức tượng collection, bộ sưu tập của gia đình ha. Những cái bức tượng này để ở phía bên ngoài để cho mình tham quan luôn. Có cái bức tượng Medusa kia rất là nổi tiếng, màu xanh nè. Có thời gian thì mình sẽ mua vé vào trong xem những cái bộ sưu tập, bởi vì đây là gia đình giàu như vua rồi, cho nên là những cái về tinh hoa nghệ thuật thì trong đó rất là nhiều, cả hàng ngàn bức tranh của những cái nghệ sĩ tài hoa nhất. Mình thích cái bức tượng Medusa này nè. Những cái bức tượng này hoàn thành trong vòng 12 năm, hoàn toàn bằng tay hết. Có một điều rất là hay ho mà mọi người đi tham quan ở vòng vòng đây á, là lần trước Vinh có ghé rồi, là cái khu chợ đồ gia, khu chợ ngoài trời thôi. Và có một bức tượng chú heo, rất là đông du khách đến đây nha. Và chú heo này á, người ta nói khi mà mình bỏ cái đồng xu vào á, nếu mà rớt từ ở trên mỏm và rớt xuống sẽ đem lại cho mình may mắn. Còn nếu mình không làm được thì mình làm 3 lần. Đây, mọi người xem này. Okay, I took like 3. Mọi người thấy cái mỏm chú heo không? Mỏm bị sờ nhiều quá là bóng luôn và mất đi cái màu luôn. Một lần là được luôn. Trời ơi, mấy cái mùi ngon lắm mọi người ơi. Có mùi ô liu, caramel mà là panna cotta, latte nữa. Thấy cái vị lạ không? Cái hai vị mà bên mua là caramel, panna cotta với Tuscan cream. Điểm tham quan tiếp theo là địa điểm quan trọng nhất ở tại Florence, là cây cầu Ponte Vecchio, cây cầu Kim Hoàng. Vinh nói nôm na là như vậy bởi vì á, mọi người sẽ thấy là trên cây cầu là họ bán toàn là trang sức vàng bạc, nữ trang Ý siêu đẹp, rất là tinh tế. Vinh sẽ đi lên cây cầu, nhưng mà cây cầu này không có giống những cây cầu bình thường khác ha. Đây mọi người xem. Bên trên á là có những cái tiệm gian hàng bán suốt cây cầu luôn, giống như là mình đang đi trên phố khu shopping thôi. Đông quá, buổi chiều mình đi ra quá đông du khách. Đây là mình đang bước đi lên trên cầu, hai bên là những cửa tiệm.
trang sức. Những thương hiệu này đều là của Ý nha, thiết kế và chuyên gia nghệ nhân Ý làm hết. Ở những quốc gia khác thì mình chỉ thấy những cái thương hiệu nổi tiếng toàn cầu và những cái brand họ đã định hình rồi. Còn ở đây thì sẽ kiểu boutique và kiểu những cái nghệ nhân sáng tác riêng, thì nó sẽ có những cái mẫu thiết kế đặc biệt hơn. Thắt cái thanh gỗ là cái cầu luôn. Đây mọi người thấy không? Rất là nhiều những cái thương hiệu cá nhân địa phương và mỗi tiệm là thiết kế khác nhau hết. Cái món đồ mình mua sẽ có bị hàng. Bạn nào mà mê nữ trang thì thôi rồi luôn, xác định đến đây là mình rồi xài hết túi. Mình đang ở nhà hàng Futura Cucina. Nhà hàng này mình dọc trên mạng thấy rất là hấp dẫn. Những cái món ăn truyền thống của Ý nhưng mà làm rất là chất lượng. Đầu tiên là mình có một cái nến hình trái tim như thế này. Thì không phải nến nha, đây là bơ ăn với bánh mì. Phần này lát hồi khi mà cháy hết đó, bơ sẽ tan ra để mình ăn cùng bánh mì nha. Xịn chưa? Đem lên từ happy birthday tôi, hôm nay đâu phải sinh nhật tôi đâu. Sáng hôm nay Vinh rất là phấn khích bởi vì có một cái giấc ngủ rất là đầy đủ. Tối qua Vinh ngủ tới trưa luôn. Tại sao Vinh ngủ tới trưa? Bình thường du lịch Vinh đi rất là sớm, khoảng 7-8 giờ là Vinh thức dậy rồi. Nếu mà những cái ngày Vinh đi xa hoặc là có nhiều hoạt động. Riêng ngày hôm nay thì Vinh có một cái địa điểm Vinh đi bắt đầu từ 3 giờ chiều, cho nên buổi sáng Vinh rảnh á. Rảnh cũng có cái hay bởi vì ở đây mọi thứ bắt đầu rất là trễ, từ 11 giờ tới 12 giờ. Và 12 rưỡi thì họ mới bắt đầu bán đồ ăn trưa. Ở những cái nhà hàng ngon như là ăn steak, ăn thịt bò thì lại họ mở rất là trễ. 6 giờ chiều thì mới mở bán cái tối, rồi không bán ban ngày luôn ha. Cho nên là mình thấy người Ý họ có thể dùng cái từ gọi là sống chậm, sống chill, không có gì căng thẳng, thích làm thì làm và làm theo cái giờ mà họ muốn, chứ cũng không phải là họ cần buôn bán, cần khách hàng quá nhiều. Bơ tan xong rồi nè. Và đến đây là cái phần súp, 3 loại súp truyền thống. Nhà hàng này giá thì tương đối là cũng vừa trở lên cao nha mọi người. Cái đầu tiên là thiên về đậu nhiều ha, và mì Ý, xong rồi lại nghiền ra làm súp. Cái thứ hai là các loại rau, rất là nhiều loại rau, chỉ là 12 cái hương vị khác nhau. Trong này là có rau black cabbage. Nói chung là nguyên cái tô rau đó mọi người. Còn cái cuối cùng mình là ngon hơn. Cái Vinh thích cái tomato, mặc dù Vinh không thích cà chua lắm, nhưng mà để ăn súp á thì cái chén súp này là Vinh thấy là chua chua dễ ăn, Vinh chọn cái này. Hôm nay chúng ta sẽ ăn thêm một món truyền thống nữa. Bên Ý thì các loại mì Ý nó rất là đa dạng. Nó có hoành thánh Ý, có pasta, có spaghetti, rồi có những cái loại mì vuông, mì sợi dài, ngắn, tròn, đủ hình dạng đúng không mọi người? Rồi nhiều khi thịt vỏ ốc rồi xoắn lại. Và đi cái phần này bên kia gọi là gnocchi. Gnocchi thì rất là ngon, nó đã được làm từ khoai tây và hoa, đi chung với lại sauce cà chua và rau húng nè, và có phô mai nữa. Cái này mình ăn nó béo béo thơm. Anh nhân viên đang làm cho Vinh cái món thịt bò sống, nhưng mà cái cách mà nhà hàng này làm thì Vinh thấy rất là hay, bởi vì họ làm trước mặt mình luôn và có một cái công thức, cái sự pha trộn những cái nguyên liệu với nhau. Ví dụ như là có trứng nè, rồi Vinh thì yêu cầu cay cay cho nên anh bỏ nhiều Tabasco, và những cái hương vị còn lại Vinh thấy cũng rất là thơm ha, và rất là lạ. Đây là phần main course của Vinh, kêu thịt bò filet mignon với lại nấm truffle. Cái mùi nấm nó thơm lừng luôn. Thịt bò thì medium rare nha, chắc là ngon, mềm. Cứ qua bên này là Vinh thèm cái mì này nè, với lại nấm truffle. Ăn là Vinh cứ phải kêu một cái này, vừa chắc bụng vừa ngon. Ăn đi về giảm cân sao hen. Đây là pistachio tiramisu, món đặc biệt của nhà hàng.
quan ngày cuối của Vinh ở tại Florence. Vinh đi Montalcino. Mọi người lưu ý nha, bởi vì phong cảnh mà ở trên wallpaper, trên những cái tờ quảng cáo về nước Ý á, có một cái cảnh mà Vinh rất là thích từ hồi nhỏ tới giờ luôn á mọi người. Và đây cũng là một trong những cái bucket list của Vinh mà Vinh nhất định phải đi để chụp được tấm hình cùng với những cái ngọn đồi, có những cái hàng cây bách tùng và những ngôi nhà, những ngôi làng nhỏ nhỏ bên Ý, vùng Tuscany. Để có tấm hình đó thì Vinh suggest mọi người là mình đi đến cái thành phố này, đó là Montalcino. Thành phố này thì cách Florence khoảng hơn 2 giờ đồng hồ chạy xe. Điểm đầu tiên Vinh đặt chân đến khi mà đến thành phố này là mình tham quan pháo đài cổ của Montalcino. Và đây là một cái town nằm ở trên ngọn đồi và mình có thể nhìn khắp xung quanh view 360 độ. Đều là những ngọn đồi nhấp nhô, khung cảnh rất là lãng mạn. Trên đường đi đúng đẹp luôn, tại vì Vinh đi xe, có thuê xe cho nên là mình đi di chuyển cũng dễ dàng. Vinh thì không biết phương tiện công cộng mình đi như thế nào nha, chứ qua bên đây thì nếu mà các bạn lái xe hoặc là thuê xe thì nó sẽ tiện hơn cho mình rất là nhiều. Muốn đi đâu đi, muốn dừng lúc nào dừng, muốn tham quan cái gì thì mình chủ động. Vui ghê. Năm nay Vinh được may mắn đi châu Âu tới mấy lần lận. Và cũng giống như kỳ mà Vinh đi Áo, mọi người xem cái tập trước á, khung cảnh thần tiên luôn. Bữa là đi mùa xuân, đợt này thì đi mùa hè. Không có quá lạnh, nó mát mẻ. Xong rồi có nhiều hoa, nhiều cảnh đẹp để cho mình ngắm. Montalcino là quê hương duy nhất sản xuất rượu Brunello nè, một trong những loại vang đỏ danh giá nhất của nước Ý, được làm từ giống nho Sangiovese Corso. Ở đây bến thì mình tham quan những cái hầm rượu nè, thử rượu rồi mình ăn kèm phô mai, thịt nguội, dầu olive, rồi bánh quy. Cái pháo đài cổ này á, là được xây dựng từ thế kỷ thứ 14 nha, vẫn giữ nguyên phần tường và tháp canh. Mình có thể leo lên để ngắm toàn cảnh thung lũng Feodosia, cực đẹp lúc hoàng hôn luôn. Xung quanh đây thì Vinh thấy là nhà hàng và các quán rượu để cho mọi người relax. Này thiên đường của Vinh rồi nè mọi người ơi. Rượu không là rượu. Rượu ập vô mặt mình thấy vui quá. Nhưng mà Vinh đang đi quay vlog thì nói chung cũng không có uống được nhiều. Tới cuối ngày đi, cuối ngày tính sau đi hen. Town Montalcino này mọi người đi chắc 10-15 phút là đi hết luôn rồi đó. Mình tham quan nhà thờ, pháo đài, tháp đồng hồ. Có mấy tiệm đồ thủ công dễ thương nè. Yên bình và nhẹ nhàng lắm luôn. Mấy cửa hàng ở đây mình thấy chất lắm luôn á, đồ đẹp. Các bạn mà mê đồ vintage á, ở đây là thiên đường luôn. Nhìn cái gì Vinh cũng muốn mua á, nhà Vinh thì chật lắm rồi, nhưng mà tranh ảnh, đồ trang trí trong nhà đẹp ơi là đẹp. Cái town này rất là bình yên nha, Vinh đi thì thấy vắng người, thấy người già nhiều, nhưng mà mọi thứ cứ chậm rãi nhẹ nhàng, cho mình một cái cảm xúc rất là đặc biệt luôn. Mình đi một mình mà thích, quá trời thích. Mình mà đi về các vùng quê mình nghĩ còn mê nữa. Đợt này thì mình cứ đi những cái chỗ trung tâm trước đi ha, Rome rồi Florence. Nếu mà có dịp làm thêm vlog thì mình sẽ quay về những cái miền quê của Ý. Cái đó mới đúng là điều mình mê nhất luôn. Thăm thú phía xa xa là mình thấy cảnh siêu đẹp luôn. Gallery mà đẹp vậy nè, nhỏ xíu mà xinh lắm. Trời ơi, thủy tinh đẹp quá, giá cũng đẹp luôn, 2-3 ngàn ơ. Đẹp quá cái nhà hàng, đồ đạc đẹp quá. Trời ơi, bên cạnh cái tháp có cái nhà hàng xinh quá. Bàn ghế kiểu mộc mạc thôi mà nhìn hay quá. Đây là một phát hiện của Vinh.
Đây là một cái chỗ mà mình tắm miễn phí. Mọi người thấy nè, cái suối này cái kiểu như bùn tự nhiên á, nó có nhiều khoáng chất rất là hay, và cách cái town Montalcino nãy là khoảng nửa tiếng lái xe thôi. Cái này mà mình có thời gian á, mọi người tới đây enjoy cả ngày cũng được á. Chỗ này hay nha. Anh tài xế đây. Anh tài xế của Vinh, ảnh còn nói ủa sao mày biết được chỗ này hay vậy? You have a new discovery for me. Yeah, new discover for you. Yeah, sure. Ông nói là Please here. Ông nói là chỗ này quá đẹp, ổng còn chưa biết nữa. Vinh thì Vinh search xong rồi ra cái chỗ này Vinh đi thử, mà vô tình là quá thích. Quên đem đồ tắm rồi. Nè, hôm nay không có đồ tắm chứ thôi là nhào xuống luôn. Chỗ này 10 điểm nha mọi người. Một cái khám phá không có nằm trong kế hoạch của Vinh đi ha, nhưng mà nơi này thì thật sự rất là đáng để mọi người thử. Sau lưng Vinh là những chiếc xe cắm trại, họ đi có thêm những cái dụng cụ để picnic rồi á. Và cái điều đặc biệt thích nhất ở đây đó là chỗ này mình không có mất phí. Vinh thấy mọi người lên mình cứ tắm thỏa thích thôi. Kết thúc một ngày. Hôm nay đi đến vào Georgia thì Vinh cảm thấy rất là vui, bởi vì Vinh đã làm được cái điều mong muốn của mình, đó là chụp cảnh ở miền Trung nước Ý, vùng Tuscany với những cái cây bách tùng rất là đẹp. Kết thúc vlog này thì lại là một bữa ăn truyền thống, những đồ ăn của Ý rất là ngon. Đây là một nhà hàng mà anh tài xế đã giới thiệu cho Vinh. Mình sẽ ăn steak, ăn các loại khô khếch, thịt nguội, bánh mì, và đặc biệt là rượu vùng này rất là ngon. Này là mình uống ly thứ 2 rồi nha mọi người. Cảm thấy nó đậm đà, và một phần có lẽ là do cảnh đẹp ở đây làm cho Vinh cảm thấy mọi thứ nó tăng thêm phần hấp dẫn. Mọi người ơi, đi cái vùng này thì Vinh thấy hơi khó, cho nên là Vinh đề nghị là mọi người nên lái xe hoặc là mình thuê xe đi để mình chụp cái cảnh ở vùng này. Nó rất là nhiều góc và rất là nhiều cảnh đẹp. Cứ trên đường đi là mình cứ sẽ chụp được những cái bức ảnh mà mình thích ở cái góc nào đó, chỉ như tùy hứng thôi. Mọi người cứ đi. Chi phí Vinh đi đợt này thì Vinh thuê xe của Travel Through đó, mình trả chi phí cho cả ngày luôn. Thông tin thì mọi người cứ liên hệ trên website và fanpage của Travel Through ha. Chi phí ở đây thì Vinh thấy trung bình ăn cứ một món khoảng 2-3 euro, đâu đó cỡ đó. Và đặc biệt đó là đồ ăn Ý thì Vinh cảm thấy quá ngon, con người thì cũng thân thiện, và rượu Ý cứ ăn bữa nào là Vinh uống rượu bữa đó. Rồi, hy vọng là chiếc vlog này á sẽ cho mọi người thêm nhiều thông tin về vùng Tuscany nha. Ngày tiếp theo thì Vinh sẽ đi đến Rome và Vatican. Hy vọng là lại sẽ có những trải nghiệm mới. Mọi người đón xem nha. Bye bye, xin cảm ơn.